Tiên là bài Đường Trường Thu Không lời cổ. Nghe trống chèo đã thấy rộn ràng rồi. Chào thầy Tuấn Phạm nhá. Ok chị. Chiều ta trong điểm thu không hiu hiu gió thoi non bồng lâng lâng bóng ơi bóng tiếng trống đã thui à à không ông nguyệt lặn ông nguyệt lặn ngày tiếng trống đã thui à à không này hiu hiu có một kỳ cơn gió nghỉ mát gió thổi non đi bông non đi bông lăng này phong lưu ca giang nghĩ người thao đã kiệt ý ơi ca nhất nguyệt nghỉ ơi lai a à, chiếu thời nhất ly nhất phong cảm ơn cả nhà mình rất nhiều. Cảm ơn cả nhà mình đã thả tim cho em ạ. Cảm ơn anh Quỳnh, anh Xuân Quỳnh nhá. Cảm ơn bác Ngô Hiếu, Lê Đức Tuyến, xin chào.
bay ơi sao cô ở mãi ấy mây trong thank you.
mọc trời đã mọc luôn. Bản karaoke này là do Duy Trèo làm, bản này hát rất là vừa, nhạc cũng rất là hay. Xin chào cả nhà mình, muốn Trèo lên hát mấy bài Trèo cổ thì cả nhà mình ăn cho ngon cơm ạ. Chào em Tuấn Hiền, chào bạn Bảo. Em để máy nằm ngang cho nên là những bình luận của cả nhà mình là em không đọc được đâu ạ. Cả nhà mình thông cảm nhé. Vừa rồi là bài Đường Trường Trong Rừng, bản karaoke đầy đủ của Duy Trèo. Cảm ơn anh Xuân Quỳnh ạ. Chúc anh năm mới buôn may bán đắt nhé, buôn một lãi 10 ạ. Hôm nào có dịp qua Khói Châu về chỗ quê của em chơi, em cũng có chơi với một số anh buôn bán đồ cổ, về đấy em giới thiệu cho anh em giao lưu. Nhà em cũng có nhiều đồ cổ lắm nhá, anh Xuân Quỳnh ạ, nhà em cũng có rất nhiều đồ cổ. Hôm nào về đây anh em mình giao lưu. Cảm ơn em Tuấn Hiền, em Tuấn Hiền khỏe không? Cảm ơn cô Ngọc Dân nhá. Cảm ơn cô Nguyễn Quyết. Em chào anh Nguyễn Văn Thơm. Chào cả nhà mình. Hôm nay chỉ hát chèo cổ thôi cả nhà nhé. Hôm nay em sẽ hát một số bài chèo cổ. Có một số bài chèo cổ rất là hay, cuốn chèo rất muốn hát. Nhưng mà vì trên YouTube là nó chưa có bản karaoke cho nên là chưa hát được. Ok em Tuấn Hiền nhá, chúc em năm mới gia đình mạnh khỏe nhá. Chào chị Thanh Hà. Ok, chào anh Trèo Văn. Tiếp theo là bài Tình Thư Hạ Vị nhé cả nhà nhé. Vâng ạ, hôm nay chỉ chào cổ thôi ạ. Chào anh Dương Hồng Thi. Vừa rồi có một chị thắc mắc là hát em hát song ca toàn hát với cả nghệ sĩ ưu tú thôi, không hát với các chị ấy. Nhưng mà thật ra thì không phải đâu ạ, em vẫn hát. Hôm nay em sẽ hát, nếu mà nó mà có bản ấy thì là em sẽ hát với các chị, em thích hát với các chị hơn, nghệ sĩ ưu tú. Chẳng qua là em không tìm được bản nào thôi, thì em phải hát với cả các chị nghệ sĩ ưu tú thôi. Muốn Trèo thực ra rất muốn hát song ca cùng với các chị. Bản Tình Thư Hạ Vị này em nữa thì em tìm xem nào. Bản Tình Thư Hạ Vị này hình như là chưa có chị nào hát hay sao ạ? Chưa có chị nào hát. Em sẽ hát song ca cùng với cả chị nghệ sĩ ưu tú Phương Mây. Cảm ơn cô Đỗ Thị Thìn. Cảm ơn chị Thanh Hà nhé. Châu Long nàng ơi,
ngoài vườn trăng đương tỏ, hoa đượm sương tươi nở, phong cảnh thực hữu tình. Muốn cùng nàng thâu canh, nhấp chén rượu ân tình cho đỡ nhớ. Bóng quê dài ơi thêm mai tranh đêm đêm rượu hỉ đào chứ tay anh đã
kèo cách nghi cha biệt nàng, ta uống ba chén càn. Một chén này mừng tuổi bạn giai nhân, một chén này tạ ơn nàng nuôi ta ăn học, còn chén này là chung cho đôi lứa ái ân. Có đúng không ạ, Cụ Ngọc Dân ơi? Chào Phương Anh. À, lúc nãy em có tìm cái bản này để hát cùng với các chị ấy, nhưng mà tìm mãi không thấy, cho nên là hát cùng với nghệ sĩ Phương Mây. Thật sự rất là muốn hát cùng với song ca cùng với cả nhà mình. Vừa rồi cuốn trèo có đi làm thêm một cái nghề nữa, em đang đi bán sơn ạ. Cả nhà mình ai mà muốn sơn nhà cho nó đẹp ấy thì ủng hộ em nhé. Em bán sơn nhưng mà em vẫn rất là mê chèo ạ. Thỉnh thoảng em sẽ lên sóng hát chèo tặng các anh các chị. Vừa rồi là bài Tình Thư Hạ Vị ạ. Tiếp theo là bài Từ Chuyện. Bài này em mới thấy xuất hiện gần đây, cái bài Sử Bằng ấy. Hôm vừa rồi em có hát nhưng mà vì hát lần đầu tiên nó cứ loạn xị ngậu lên, hôm nay sẽ hát lại. Cả nhà mình cũng nghe bài Sử Bằng, trích trong vở chèo Lưu Bình Dương Lễ, đoạn Lưu Bình ở quán Nghinh Hương. Sau bài này em sẽ hát bài Sử Chuyện ạ, tại vì đang tìm thấy. Chào nhà thơ Phương Thúy Phạm. Nghe tiếng trống chèo nó thấy rất rộn ràng rồi. Chào anh Tấm Đức Bản. Nay đã về tới quán Nghinh Hương,
quán mát mẻ, ta hãy vào tạm trú. Chà, phong cảnh thực hữu tình kỳ thu. Kìa thuyền ai lơ lửng bên sông, vẳng tai nghe tiếng sáo mục đồng, đàn cò trắng thướt tha trên đồng xanh bát ngát, hương móng rồng đâu đây ngào ngạt ý. Thái đầu ta ý, lạc bước chốn đào nguyên cảnh thần tiên, kéo treo cợt khách vô nghi duyên ý. Ngắm cảnh đẹp thêm phiền cơn lữ thứ, sẵn nghiên bút ta để thơ tức sự ý. Vịnh mây câu ý, cho đợi tâm lòng sâu thanh thanh, tâm sự một nì bầu bì, cùng mây nước tâm đầu khi hợp đi. À, chiếc nghiên sứ đã gán cho bà hàng bữa trước, hòn son rơi mài tạm mảnh nồi giang. Thơ hay là bởi ý vàng, đâu có bởi bút hoa nghiên ngọc. Quán nghinh hương ta đề thơ thoát tục, dương lẽ qua đây ắt phải chạnh lòng. Thế sự nhân tâm khéo nực cười, phải chăng chiều thủy lúc đầy vơi, tên ghi quê tịch hương bay thoảng, cửa khép chi lan tiếng để đời. Tài cán há đâu đành kèm bạn, công danh khôn nhẹ chịu thua người. Qua sông viếng bạn vương mùi túc, nước biếc dèo mình hút thành qua sông viếng bạn vương mùi tục, nước biếc gieo mình hút thành thơi. Hay ngoài bút cùn nhưng thơ nhiều ý, qua sông viếng bạn vương
vương mùi túc. Nước biếc dèo mình út hành thời. Sữa Vinamilk AD mới bổ sung vitamin A, D3, kẽm và selen. Sự tiếp theo là bài Sử Truyện song ca cùng với cả chị Minh Nụ. Nàng ơi, nay mừng được phú thế hoàng. Ý, hợp ý. Khúc loan đi hoàng, chung gầy tiếng việc tề gia nghi. Nay bác mẹ tuổi y già, nàng kim chỉ ơi chữ ta thời đèn y sách. Thank you.
cao chi yêu yêu chữ kỳ diệp diệp thăng chắn chi tư vô quy chữ y kỳ kỳ gia nhân chi tử vô quy kỳ ba thất trong chèo cổ ấy thì thường thường cũng có một số những cái làn điệu chèo mà song ca, ví dụ như là bài Sử Chuyện vừa rồi, bài Tình Thứ Hạ Vị, bài Sa Lạch Chênh, bài Quân Tử Vô Dịch, một số bài là song ca thì cả nhà mình đã biết rồi, là cả nhà mình cũng đã hát nhiều rồi. Còn lại thì một số những bài thì dành cho các vai, chỉ viết dành cho các vai thôi, nhưng Cấm Giá Bình Thảo chỉ viết cho dành cho Thị Màu thôi, dành cho Đào Lẳng thôi. Một số ấy, những cái bài Hè Mồi thì dành riêng cho Hè thôi, và một số những bài vãn, một số hệ thống các bài đường trường trong chèo thì cũng đã các cụ cũng đã viết theo từng mảng một, từng cụ một. Ví dụ như là cả một hệ thống đường trường thì có đường trường Thu Không, đường trường Bắn Thước, đường trường Trong Rừng, một số bài lẻ nữa. Tiếp theo chương trình, chào anh Hưng Nguyễn, chào anh Nguyễn Hùng, chào bác Lê Thanh Tú. Tiếp theo là bài Quân Tử Vô Dịch. Quân Tử Vô Dịch. Quân Tử Vô Dịch. Hát cùng với cả chị Nguyễn Nụ. Chào bác Vũ Quyết Tiến. Trương Phiên chàng ơi, chàng đi muôn dặm ải vắng nơi xa. Chị Nụ Nguyễn có hát cái bản Quân Tử Vô Dịch kia không? Bản này ở Trương Phiên. Hát cùng cô Nguyễn Tuyết. Châu Long nàng ơi, tạm biệt nàng, ta có vật này trao tặng. Đây là tấm gương tư mã của từ thân, để ngày ngày nàng vẫn tóc soi gương, tưởng như ta vẫn soi chung với nàng. Thiếp xin giữ lòng thiếp, như tấm gương này sáng mãi
Em ơi, chấp kinh em phải biết tòng quyền. Anh ơi, em bước chân này có hoàng thì quyết em chẳng dám ruột tâm anh thêm mê rối sầu tình ngán nỗi chia đôi lối thành lòng sao chẳng toái đến dịch lời cổ song ca cùng với cả cô Nguyễn Tuyết. Trong nghệ thuật chèo thì là các cụ đã hệ thống hóa từ nhân vật đến làn điệu chèo.
một số làn điệu chèo hát đôi, ngoài ra thì một số làn điệu chèo sẽ dành riêng cho một nhân vật nào đó và một số bài hát lẻ. Cả nhà có muốn nghe tiếp nữa không ạ? 12:40. Tiếp theo em sẽ ngâm một bài ngâm sổng lời cổ. Trích trong vở chèo Lưu Bình Dương Lễ, đoạn mà Lưu Bình sau khi thi đỗ về nhà. Em hát chay nhé, không có nhạc. Làn điệu này thì lời cổ này thì chưa làm karaoke. Chào anh Nguyễn Quyết Tiến, chào Tướng Mạnh, chào Dung Nguyên. Trống lên nghi bức gâm, nhớ tới tay cây kia ai sơi cho thăm giò hoa, thấp thoáng rèm châu in vóc liệu tiếng đàn ai lắng thầm dây chị Hồng Cá. Chào cả nhà mình. Chào em Bùi Liễu. Em hát một bài Duyên Phận Phải Chiều nữa nhé. Em bài Duyên Phận Phải Chiều. Duyên phận phải chiều ạ. Tiếp theo là bài song ca tiếp theo ạ, trong hệ thống song ca của chèo, bài Ta Lạy Kênh. Nước mắm ba cá cơm ngon, có thuận mới tác mới ngon tuyệt vời. Sao
Exchange ạ. Bài này có rất nhiều người hát, cho nên là tìm bạn hát cùng với cả các anh các chị, các cô các chị thì hơi lâu một chút ạ. Bạn hát chèo xa lệch chênh này hát cùng với cả chị Hoa Anh Đào. Chiều tà lỡ chuyến sang ngang, câu thơ đáng giá ngàn vàng cũng nên. Nàng để ý nhìn xem, ông chài đầu bạc ghé thuyền ái ân. Tóc cụ bạc như cước, da cụ đỏ như bồ quân. Hôm nay mới thực cõi trần gặp tiên. Đường đâu lạc trốn đào nguyên, minh hương kỳ ngộ thiên duyên xanh. Xin giới thiệu với cả nhà mình một số những bài song ca trong chèo cổ. Xin phép
được xuống like ạ. Tạm biệt cả nhà nhé. Chúc cả nhà mình một ngày mới vui vẻ, hạnh phúc. Hẹn gặp lại cả nhà mình ạ.